10 phương tiện giao thông ngược đời nhất, cái cuối khiến tài xế lão luyện ngỡ ngàng. Khi nói đến phương tiện giao thông, bạn nghĩ tới điều gì? Xe đạp, ô tô, tàu hỏa hay máy bay? Xin lỗi nhé, mấy thứ đó quá hiền rồi. Từ cỗ máy 8 chân bò lổm ngổm như nhện khổng lồ, đến chiếc xe lao vun vút trên dây cáp giữa vực sâu hàng trăm mét, hay những phương tiện trông y hệt một tai nạn giao thông nhưng lại hoàn toàn hợp pháp. Mỗi chiếc xe là một cú tát thẳng vào logic thông thường. Đặc biệt, vị trí số 1 trong danh sách này từng được CCTV đưa tin. Ngoại hình thì quê mùa hết mức, nhưng hiệu quả thực tế lại khiến cả những tài xế lão luyện cũng phải im lặng gật đầu. Ngay bây giờ, hãy cùng Cõi Lạ TV bước vào hành trình khám phá 10 phương tiện giao thông vô lý nhất thế giới. Robot nhện khổng lồ. Bạn đã bao giờ tưởng tượng cảnh cưỡi một chú nhện máy đi trên phố chưa? Nghe như phim khoa học viễn tưởng, nhưng ngoài đời điều đó đã trở thành hiện thực. Trong video, một người điều khiển ngồi tại buồng trung tâm, chỉ với 2 cần thủy lực, anh ta có thể khiến một robot nhện thép 8 chân chuyển động trên mặt đất. Mỗi bước chân hạ xuống đều chắc chắn, các khớp cơ khí vận hành chậm, đều và rất dứt khoát. Cỗ máy di chuyển đúng theo dáng đi của nhện thật. Nhìn từ xa, nó giống như một quái thú thép đang thong thả bò về phía trước. Tốc độ tối đa chỉ khoảng 2 km/h, nhưng hiệu ứng thị giác thì cực kỳ mạnh. 8 chân kim loại thay phiên nâng lên, hạ xuống, trông như một phiên bản Godzilla đang đi dạo chậm rãi. Robot này có tên là M-Spider, được tạo ra bởi một kỹ sư và một nghệ sĩ đến từ Canada. Nó cao khoảng 1,5 m, sải chân dài 2,4 m, nặng từ 730 đến 1.600 kg. Toàn bộ thân máy được làm bằng thép. Ban đầu, nó sử dụng động cơ xăng, sau đó được nâng cấp sang hệ thống điện thân thiện hơn với môi trường. Điểm đặc biệt nhất nằm ở cơ chế vận hành. M-Spider không cần lập trình máy tính phức tạp. Toàn bộ chuyển động dựa vào hệ thống thanh liên kết cơ khí, mô phỏng chính xác cách nhện thật di chuyển. Nhờ thiết kế này, các chân phối hợp với nhau một cách nhịp nhàng và ổn định. Ban đầu, M-Spider chỉ xuất hiện trong một triển lãm nghệ thuật, nhưng ngay khi ra mắt, nó nhanh chóng gây chú ý tại các lễ hội công nghệ và chương trình truyền hình. Đi tới đâu, đám đông vây quanh tới đó, người chụp ảnh, người quay video, người trầm trồ không ngớt. M-Spider không chỉ là một robot, nó là sự kết hợp giữa cơ khí, nghệ thuật và trí tưởng tượng của con người. Xe trượt cáp thép tốc độ cao. Còn bạn thì sao? Mỗi ngày bạn đi học bằng phương tiện gì? Xe đạp, xe máy hay xe buýt? Ở một số thung lũng vùng núi Colombia, trẻ em đi học bằng một cách hoàn toàn khác. Các em sử dụng xe trượt cáp thép. Đây không phải là hình ảnh minh họa, mà là đời sống thật. Trong một thung lũng sâu khoảng 200 m, rộng gần 800 m, không có cầu và cũng không có đường bộ. Để đến trường, trẻ em trong làng phải ngồi lên một chiếc xe trượt nhỏ, treo trên sợi cáp thép căng giữa hai sườn núi. Hệ thống này rất đơn giản, mang tính thủ công nhiều hơn là công nghệ hiện đại. Không động cơ, không bảng điều khiển. Các em dùng chính trọng lượng cơ thể để trượt từ bên này sang bên kia thung lũng. Mỗi lượt trượt chỉ mất vài chục giây, tốc độ có thể vượt quá 80 km/h. Người dân địa phương gọi đây là xe buýt trên không dành cho học sinh. Trong video, bạn có thể thấy từng em một xuất phát rất bình tĩnh, gió rít qua tai, sợi cáp rung nhẹ, dòng nước bên dưới trôi nhanh tạo nên khung cảnh quen thuộc của hành trình đi học mỗi ngày. Nghe thì có vẻ đáng sợ, nhưng với các em, đây là chuyện bình thường. Con đường này được lặp lại suốt nhiều năm. Không chỉ một đứa trẻ, mà cả làng đều sử dụng, từ tiểu học đến trung học cơ sở, ngày nào cũng 2 lượt đi và về. Nếu không có phóng viên ghi hình, nhiều người sẽ nghĩ đây chỉ là màn trình diễn, nhưng thực tế, đó là cuộc sống thường ngày. Với các em nhỏ nơi đây, sợi cáp thép không chỉ là phương tiện di chuyển, mà đã trở thành một phần quen thuộc của tuổi thơ. Xe vịt. Nếu bạn từng xem bộ phim Một cuộc dạo chơi thú vị, The Island, hẳn vẫn nhớ cảnh chiếc xe buýt lao thẳng ra biển. Nhiều người nghĩ đó chỉ là hư cấu điện ảnh, nhưng thật ra, ngoài đời có một phương tiện làm được y như vậy, và nó có cái tên rất dễ thương, xe vịt. Xe vịt xuất hiện sớm từ thời Thế chiến II. Khi đó, quân đội Mỹ cần một phương tiện có thể di chuyển nhanh trên bãi biển và vùng đất lầy, nên đã phát triển dòng xe lưỡng cư đặc biệt này. Thiết kế kết hợp giữa xe bánh hơi và thân thuyền, cho phép chạy trên đất liền rồi đổi chế độ khi xuống nước. Sau chiến tranh, ý tưởng này được dân sự hóa và dần trở thành xe tham quan du lịch. Ngày nay, xe vịt xuất hiện nhiều ở các thành phố có sông hồ hoặc bờ biển như Boston, Orlando của Mỹ hay Hamburg của Đức. Hành trình rất thú vị. Xe khởi hành từ đường phố đông đúc, len qua khu trung tâm, rồi từ từ tiến xuống mặt nước.
Khi thân xe nổi ổn định, khung cảnh lập tức thay đổi. Trên cạn trông như xe buýt, xuống nước lại giống một chiếc du thuyền nhỏ. Du khách ngồi trên xe thường không giấu nổi sự phấn khích, còn tài xế thì chỉ cần nhấn ga nhẹ là xe đã lướt ra giữa hồ. Dĩ nhiên, thiết kế lưỡng cư cũng mang theo không ít thách thức, chi phí bảo trì cao hơn xe thông thường, từ lốp cao su đến phần thân tiếp xúc với nước. Nhưng đổi lại, xe vịt trở thành điểm nhấn du lịch rất hút khách. Vào mùa cao điểm, trải nghiệm xe vịt gần như là món phải thử của nhiều du khách. Vì vậy, cảnh xe lao xuống biển trong phim thực ra không hề phi lý. Đó là một chi tiết điện ảnh dựa trên công nghệ có thật. Một kiến thức giao thông thú vị được giấu khá khéo trong phim ảnh. Biết đâu một ngày nào đó, bạn lên xe đi làm, rồi hành trình lại rẽ sang hướng có sóng nước thì sao? Xe đạp trên không. Bạn nghĩ xe đạp chỉ chạy trên mặt đất, có lẽ là vì bạn chưa gặp xe đạp trên không. Thoạt nhìn, nó giống mô tô, khi vận hành, lại bay như drone, nghe qua tưởng viễn tưởng, nhưng đây là sản phẩm có thật mang tên Scorpion 3, một mẫu mô tô bay có người lái do công ty Hoversurf của Nga phát triển. Chiếc xe được trang bị 4 cánh quạt lớn, khi người lái ngồi lên và tăng ga, chỉ trong tích tắc, cả người lẫn xe đã nhấc khỏi mặt đất. Các thao tác tăng tốc, đổi hướng diễn ra mượt mà, mang lại cảm giác như đang lướt gió trên không trung. Về nguyên lý, Scorpion 3 là sự kết hợp giữa mô tô và drone. 4 cánh quạt tạo lực nâng thẳng đứng, còn hệ thống cân bằng điện tử đảm nhiệm việc giữ ổn định. Dù trọng lượng xe hơn 100 kg, nó vẫn có thể nâng người lên cao vài mét. Nhà sản xuất cho biết, người dùng không cần bằng lái máy bay hay đường băng chuyên dụng, chỉ cần khu vực trống và tuân thủ các quy tắc an toàn cơ bản là có thể trải nghiệm. Tuy vậy, gió từ cánh quạt khá mạnh, nên việc trang bị bảo hộ đầy đủ là điều không thể bỏ qua. Điều khiến Scorpion 3 gây ấn tượng mạnh chính là cảm giác bay lơ lửng ngay trước mắt người xem. Nó không chỉ là phương tiện di chuyển, mà giống như một màn trình diễn sống động của công nghệ tương lai. Nếu xe đạp truyền thống đại diện cho sự nhẹ nhàng trên mặt đất, thì Scorpion 3 chính là phiên bản táo bạo trên bầu trời. Một lời gói gọn, bánh xe có thể thiếu, nhưng độ ngầu thì nhất định phải đủ. Xe đạp trên nước. Bạn từng nghe đến bay trên nước trong phim kiếm hiệp, nhưng đạp xe lướt trên mặt hồ thì sao? Nghe khó tin, nhưng thiết bị này làm được điều đó. Đây là xe đạp trên nước, một phương tiện giúp bạn di chuyển nhẹ nhàng ngay trên mặt hồ. Chỉ cần ngồi lên và đạp, chiếc xe tiến về phía trước êm ái, ổn định và rất thanh lịch. Giấc mơ lưỡng cư của con người cuối cùng cũng thành hiện thực. Cấu tạo khá đơn giản, phía dưới là phao hoặc cánh ngầm, phía trên là bộ khung và bàn đạp giống xe đạp thông thường. Nhưng cách vận hành thì không hề bình thường. Có mẫu dùng cánh quạt đẩy, có mẫu kết hợp cánh ngầm và động cơ điện, lướt nhanh như một chiếc xe đua mặt nước. Một số phiên bản có thể đạt tốc độ gần 20 km/h. Lúc này không còn là đạp xe nữa, mà là lướt đúng nghĩa. Buổi sáng, bạn đẩy xe xuống hồ, đạp nhẹ một vòng, mặt nước gợn sóng, chiếc xe trôi đi êm như thuyền nhỏ. Ưu điểm lớn là rất dễ dùng, không cần bằng lái, không cần nhiên liệu, chỉ cần biết đạp xe là có thể ra hồ trải nghiệm. Bạn có thể đạp dọc bờ nước, rượt đuổi cùng bạn bè, hoặc gắn camera để ghi lại những khung hình cực đẹp. Xe được thiết kế ổn định, khó lật, phù hợp cho nhiều độ tuổi. Hiện nay có 2 loại chính, loại đạp thuần sức người, nhẹ và dễ mang theo, và loại cánh ngầm chạy điện cao cấp như Manta 5, cho cảm giác lướt trên nước đầy phấn khích. Đây chính là cách chơi với nước đã được nâng cấp lên một tầm mới. Xe đạp sức gió. Chiếc xe này không cần xăng, không cần sạc nhiều, chỉ cần gió. Đó là xe đạp chạy bằng sức gió, hay còn được gọi vui là người đạp xe của gió. Phía trước xe là một cột đứng, bên trên treo một cánh buồm trắng. Khi gió thổi, buồm căng lên, cả chiếc xe lướt đi nhẹ nhàng. Phương tiện này kết hợp 3 nguồn lực, gió, chân đạp và hỗ trợ điện. Có gió thì dùng gió. Gió yếu thì có điện trợ lực, không gió thì quay về chế độ đạp tay chân như xe bình thường. Cánh buồm có thể điều chỉnh góc, thu vào hoặc mở ra. Muốn đi nhanh thì đón gió, muốn chậm lại thì thu buồm. Toàn bộ tư duy của thuyền buồm được mang lên, xe đạp. Ở những khu vực ven biển hay nhiều gió, đây là phương tiện di chuyển khá thú vị, vừa tiết kiệm sức, vừa thân thiện môi trường, lại cực kỳ hút mắt. Đi trên đường, cảm giác không phải đang đạp xe, mà giống như đang lái thuyền trên cạn. Tất nhiên, xe không hoàn hảo, buồm và khung khiến trọng lượng tăng lên. Khi ngược gió hoặc lặng gió, nó không nhẹ nhàng bằng xe đạp truyền thống. Nhưng đổi lại, bạn có một trải nghiệm rất lãng mạn, di chuyển cùng gió, nghe sóng và cảm nhận tự do theo đúng nghĩa đen. Chiếc Ford lộn ngược. Bạn đã từng thấy một chiếc xe trông như bị lật ngửa nhưng vẫn chạy bon bon trên đường chưa? Nghe vô lý, nhưng chiếc xe này là có thật.
Đó là phiên bản Ford F150 lộn ngược, một trong những phương tiện chơi hệ ý tưởng nhất từng xuất hiện. Thoạt nhìn, ai cũng tưởng xe vừa gặp sự cố, 4 bánh hướng lên trời, thân xe đảo chiều hoàn toàn. Nhưng đây không phải hiện trường gì cả, mà là một chiếc xe tùy chỉnh hợp pháp. Chủ nhân của nó là Rick Sullivan, một thợ sửa xe đến từ bang Illinois, Hoa Kỳ. Trong lúc sửa một chiếc Ford bị lật, anh nảy ra ý tưởng khá táo bạo, nếu có một chiếc xe sinh ra đã trông như vậy thì sao? Thế là anh dành gần nửa năm để biến ý tưởng đó thành hiện thực. Phần khung gầm thực chất là của Ford Ranger đời 1991, hệ thống chuyển động cũng lấy từ mẫu xe này. Còn lớp vỏ Ford F150 đời 1995 phía trên được lắp ngược hoàn toàn. Điều thú vị là 4 bánh xe chổng ngược kia không phải để trang trí, mà vẫn quay như xe bình thường. Chiếc xe này còn được đăng ký biển số riêng với dòng chữ FLIP. Nó đủ điều kiện lưu thông, cảnh sát thấy cũng chỉ mỉm cười, còn người đi đường thì ngày nào cũng dừng lại chụp ảnh. Tổng chi phí chế tạo chưa tới 6.000 đô la Mỹ, nhưng độ thu hút thì gần như tuyệt đối. Không cần chạy nhanh, chỉ cần xuất hiện là đủ tạo sóng. Chiếc Ford lộn ngược này không nhằm phá kỷ lục tốc độ, mà đơn giản là lật ngược mọi suy nghĩ thông thường về xe cộ. Tàu lượn dưới nước. Bạn từng nghe tới ba lô bay hay ván trượt điện, nhưng còn bay dưới nước thì sao? Thứ sắp xuất hiện đây được ví như Tesla của giới lặn biển, thiết bị đẩy dưới nước, hay còn gọi là ván trượt dưới biển. Hiểu đơn giản, đây là một chiếc mô tô mini dành riêng cho đại dương. Chỉ cần nắm tay cầm, thiết bị sẽ kéo bạn lướt đi nhẹ nhàng dưới làn nước, cảm giác chẳng khác gì hóa thân thành nhân vật trong phim viễn tưởng. Đừng để vẻ ngoài nhỏ gọn đánh lừa, thiết bị này dùng hệ thống đẩy điện kép, tốc độ tối đa khoảng 5 km/h. Nhanh, nhưng vẫn đủ êm để người mới làm quen. Dù lặn ống thở, lặn tự do hay quay video dưới nước, nó đều hỗ trợ rất tốt. Điểm cộng lớn là khả năng gắn camera hành trình. Bạn chỉ việc giữ thăng bằng, mọi chuyển động đã có máy lo. Không cần đạp mạnh, không cần tốn sức, vẫn có thể tiếp cận những khung cảnh đẹp nhất dưới đáy biển. Cách sử dụng cũng rất đơn giản. Xuống nước, nắm tay cầm, bấm nút nhẹ, thiết bị bắt đầu hoạt động như một cánh quạt thu nhỏ. Chỉ sau vài giây, bạn đã lướt qua rạn san hô, đàn cá và những mảng màu xanh sâu thẳm. Thiết bị chỉ nặng khoảng 2 đến 3 kg, đủ nhỏ để mang theo khi di chuyển. Ngoài ra, nó còn có nhiều mức tốc độ, khóa an toàn và chế độ dành cho người mới, thân thiện, dễ dùng và mang lại trải nghiệm hoàn toàn khác biệt. Nếu đã chán các trò biển quen thuộc, đây là một cách để khám phá đại dương theo phong cách rất riêng. Xe sedan 8 bánh. Xe 4 bánh thì quá quen, 6 bánh còn chưa đủ lạ. Chiếc xe này quyết định đi hẳn 8 bánh. Đúng vậy, đây là một chiếc Toyota sedan 8 bánh có thể chạy thật trên đường. Nguyên bản của nó là Toyota Vios, mẫu xe gia đình quen thuộc, nhưng qua tay một thợ độ xe tại Indonesia, chiếc xe đã được nâng cấp thị giác toàn diện. Phía sau được gắn thêm 6 bánh, xếp thành 3 cặp mỗi bên, tạo nên tổng cộng 8 bánh xe. Tại sao lại nhiều bánh như vậy? Câu trả lời rất đơn giản, để gây chú ý, nhưng đây không phải là lắp cho vui. Chủ xe đã gia cố khung thép, điều chỉnh hệ thống treo và phanh để xe có thể vận hành thực tế. Không chỉ bánh xe khác thường, cửa xe cũng được thay bằng dạng mở lên. Mỗi lần bước xuống xe trông giống như đang trình diễn hơn là di chuyển. Chiếc xe này có thể chạy trên phố, dù việc quay đầu không quá linh hoạt, nhưng mục tiêu của nó chưa bao giờ là tốc độ. Mỗi lần xuất hiện là một lần thu hút đám đông, người chụp ảnh, người quay video, người đứng nhìn không chớp mắt. Với chủ xe, đây giống như một buổi biểu diễn cá nhân di động. Chiếc Toyota 8 bánh không mạnh hơn, không nhanh hơn, cũng không tiết kiệm hơn, nhưng nó có một thứ rất hiếm, khả năng biến người lái thành tâm điểm của cả con phố. Đây không chỉ là xe, mà là cá tính, là nghệ thuật và là một cỗ máy tạo nội dung trên đường. Nê mã, ngựa bùn. Bạn từng nghe đến Bảo Mã, Tuấn Mã, nhưng Nê mã thì sao? Đừng nhầm, đây không phải trò đùa, mà là một phương tiện thật, từng xuất hiện trên truyền hình Trung Quốc. Nê mã là phương tiện chuyên dùng cho bãi bùn ven biển, những nơi mà người bình thường bước xuống là lún chân, đi vài bước đã mệt. Với nê mã, bãi bùn lại trở thành đường trượt. Hình dáng của nó rất đơn giản, không động cơ, không lốp, không xích, chỉ là một khung trượt, tay cầm và chỗ đặt chân. Nhưng nguyên lý thì cực kỳ thông minh, dựa hoàn toàn vào kinh nghiệm thực tế và vật lý đời sống. Cách sử dụng cũng độc đáo, một chân quỳ lên khung, hai tay nắm tay cầm, chân còn lại đạp nhẹ trên bùn, chỉ một lực đẩy, cả người lướt đi hàng chục mét trên nền bùn mềm, nhanh và ổn định. Với người dân địa phương, nê mã không phải đồ chơi, nó là công cụ lao động, dùng để đi lại, vận chuyển và làm việc trên bãi bùn mỗi ngày.
quãng đường vài cây số có thể trượt qua chỉ trong vài phút. Nhìn thì giống màn biểu diễn, nhưng thực chất là trí tuệ sinh tồn được mài giũa qua nhiều thế hệ. Trong danh sách này, Nema không phải thứ hiện đại nhất, nhưng chắc chắn là thứ khiến người ta nể nhất. Và đó là 10 phương tiện giao thông ngược đời nhất thế giới. Có cái nhìn vào chỉ thấy buồn cười, nhưng càng tìm hiểu lại càng phải nể trí tưởng tượng và sự thích nghi của con người. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên nhấn thích để ủng hộ kênh, đăng ký Cõi Lạ TV và bật chuông để không bỏ lỡ những câu chuyện kỳ lạ tiếp theo. Còn bạn, phương tiện nào khiến bạn bất ngờ nhất? Hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Hẹn gặp lại trong video ngày mai.